Dưới mặt biển tưởng chừng yên bình, ẩn giấu một thế giới đầy bóng tối và tiếng thì thầm của những sinh vật chưa từng được gọi tên. Nơi ánh sáng mặt trời không thể chạm tới, nhiệt độ lạnh buốt, áp lực đủ nghiền nát thép, vẫn tồn tại những sinh linh kỳ dị, nửa thật, nửa ác mộng. Chúng không cần đôi mắt để nhìn, không cần tim để đập, nhưng biết săn, biết chờ và biết giết. Có loài biết phát sáng trong bóng đêm, có cả loài ẩn mình dưới cát chỉ để chờ giây phút cắt đôi con mồi trong nháy mắt. Người ta gọi chúng là những kẻ sinh ra từ vực thẳm, nơi mà ranh giới giữa sinh vật và quái vật đã biến mất. Hãy like và đăng ký kênh để cùng sẵn sàng bước vào khám phá những sinh vật này ngay nhé. Một là loài Ron Bobbitt Worm. Một sinh vật đáng sợ nhất dưới đại dương không phải là cá mập hay là mực khổng lồ, mà ẩn sâu trong lòng cát. Có một sinh vật không có mắt, không có tai nhưng lại giết nhanh hơn bất kỳ kẻ săn mồi nào khác. Một con quái vật mà ngay cả hải sinh học cũng gọi là cơn ác mộng thực sự dưới đáy biển. Nếu bạn nhìn thấy nó, có lẽ bạn sẽ nghĩ đây là sinh vật trong phim kinh dị nổi tiếng Tremors năm 1990 về loài sinh vật khổng lồ dưới lòng đất tên Graboid săn mồi bằng cách cảm nhận rung động gần như giống hệt hành vi của Ron Bobbitt ngoài đời thật. Ron Bobbitt một cơ thể dài hơn 3 mét, chân bóng như kim loại, phản chiếu ánh sáng cầu vồng trong nước đen thẳm. Phần đầu của nó mở ra như miệng của một con quái vật ngoài hành tinh với 5 chiếc hàm sắc lẹm, có thể chặt đôi con mồi chỉ trong 1/1000 giây. Không có mắt, không có tai, nó cảm nhận rung động và áp suất của môi trường. Nó chôn mình trong cát chỉ để lộ phần đầu để chờ đợi con mồi bơi ngang qua, và chỉ cần một chuyển động nhỏ nó phóng ra ngoạn, lấy con mồi vô cùng chính xác. Đấy là nó còn không có mắt và tai, chứ nó mà có thì không biết nó còn khủng đến cỡ nào. Một số thợ lặn kể rằng nếu vô tình chạm vào khu vực có Ron Bobbitt, nó có thể lao lên và kẹp đứt cả ngón tay người. Những săn mồi ma quỷ khác với những kẻ săn mồi hung dữ bơi lội tìm thức ăn, loài Ron Bobbitt chờ đợi như một kẻ sát nhân kiên nhẫn, nó ẩn mình hoàn hảo trong cát, thậm chí đến camera nhiệt cũng khó phát hiện. Khi cảm nhận được sóng nước từ một con cá nhỏ, nó phóng lên với tốc độ như viên đạn, kẹp chặt con mồi bằng 2 chiếc hàm và kéo xuống lòng cát. Không có đường thoát, cảnh tượng chỉ kéo dài chưa đến 1 giây, nhưng với con mồi, đó là khoảnh khắc cuối cùng trong đời. Có người nói nếu thần chết sống dưới biển thì chắc chắn trông sẽ giống Ron Bobbitt. Sự khác biệt với mọi sinh vật khác, điều khiến giới khoa học rùng mình hơn là cơ thể của Ron Bobbitt gần như bất tử ở cấp tế bào. Nếu bị chặt làm đôi khi cả 2 phần vẫn có thể cử động trong thời gian dài và một phần thậm chí tái sinh thành cá thể mới. Không ai biết chính xác nó sống được bao lâu, nhưng các nghiên cứu cho thấy một số cá thể có thể tồn tại hơn 10 năm, trong khi gần như không cần ăn thường xuyên. Bí ẩn chưa có lời giải, các nhà nghiên cứu đã đặt máy quay ở độ sâu hơn 30 mét ngoài khơi Philippines và Indonesia, nơi loài Ron Bobbitt sinh sống. Nhưng điều họ thu được lại khiến tất cả kinh hoàng. Một bóng đen dài trườn qua ống kính, nhanh đến mức máy quay bị hỏng vì rung động. Thậm chí có bản ghi âm cho thấy âm thanh tách lạ lùng, giống như tiếng răng kim loại va vào nhau, phát ra trong bóng tối. Một số thợ lặn tin rằng Bobbitt Worm có thể cảm nhận sóng điện từ máy quay và chủ động tấn công thiết bị. Điều đó khiến người ta đặt câu hỏi liệu nó chỉ là sinh vật nguyên thủy hay là một loài thông minh hơn ta tưởng. Một sự thật đáng sợ về cái tên Bobbitt ra đến từ một vụ án rùng rợn những năm 1990, khi một người phụ nữ tên Lorena Bobbitt đã lợi dụng lúc chồng mình đi ngủ và bà ý đã cắt lìa bộ phận đi tiểu của chồng mình trong cơn tức giận. Và vì chiếc hàm của loài Ron này cũng chặt đứt mọi thứ chỉ trong chớp mắt, nó được đặt tên theo vụ án đó, Bobbitt Worm. Lần tới khi bạn lặn xuống biển và thấy một vùng cát bất động, hãy nhớ rằng thứ đang nằm dưới đó có thể đang nhìn bạn, nghe bạn và chờ đợi đúng khoảnh khắc để tấn công. Hay cá giọt nước hay là blobfish nghe tên thì tưởng dễ thương, ai ngờ nhìn thấy rồi chỉ muốn tắt màn hình ngay lập tức. Thứ sinh vật này sống ở độ sâu hơn 1000 mét dưới đáy biển, nơi áp suất mạnh đến mức có thể nghiền nát một chiếc xe hơi chỉ trong vài giây. Ở đó không có ánh sáng, không có màu sắc, chỉ có bóng tối và im lặng tuyệt đối. Và trong cái thế giới lạnh lẽo ấy, blobfish trôi lơ lửng như một bóng ma. Khác với những loài cá khác, blobfish không có xương, không có cơ bắp. Cơ thể của nó gần như chỉ là một khối gel mềm nhũn, giúp nó chịu được áp suất cực lớn dưới đáy biển. Thế nên khi con người kéo nó lên mặt nước, áp suất giảm đột ngột khiến cơ thể nó sụp xuống, biến dạng hoàn toàn. Cái đầu phồng phềnh chảy xệ, đôi mắt vô hồn, cái miệng buông thõng như đang than khóc. Hình ảnh ấy khiến ai nhìn cũng rợn tóc gáy. Nhưng điều kỳ lạ là dưới biển sâu, blobfish thật ra trông không đến nỗi khủng khiếp như vậy. Nó chỉ bị xấu xí khi ở nơi không thuộc về nó, giống như một sinh vật bị kéo ra khỏi địa ngục và tan rã trong thế giới loài người. Blobfish gần như không cần săn mồi, nó chỉ nằm im, há miệng và chờ mọi thứ trôi ngang. Các sinh vật, mảnh vụn hữu cơ đều trở thành thức ăn của nó. Một cách sống thụ động, lạnh lẽo và tĩnh lặng đến đáng sợ. Nhiều người nói nhìn blobfish là như đang nhìn thấy một biểu tượng của tuyệt vọng, một sinh vật bị ruồng bỏ
bị gọi là xấu nhất hành tinh, nhưng thật ra nó chỉ đang sống đúng nơi, đúng cách mà tự nhiên sắp đặt. Ba xuyên biển xanh hay còn gọi là Blue Dragon, nghe tên đã thấy sang chảnh, nhìn ngoài đời lại càng khó tin là thật. Một sinh vật bé tí, dài chỉ khoảng 3 đến 4 cm, nhưng mang trên mình vẻ đẹp như bước ra từ thế giới thần thoại xanh óng ánh, viên bạc lấp lánh, thân hình như một con rồng thu nhỏ đang trôi lững lờ giữa đại dương. Thế nhưng đừng để vẻ ngoài đó đánh lừa bạn, bởi đằng sau bộ cánh tuyệt đẹp kia là một trong những sinh vật nhỏ bé nhưng nguy hiểm nhất đại dương. Blue Dragon thực chất là kẻ săn mồi chuyên nghiệp, và món khoái khẩu của nó không phải tảo hay vi sinh vật mà là bọt biển độc, chứa và cả loài sứa kịch độc Phyralia phyralis, hay còn gọi là chiến thuyền bốn ông xanh, một loài có thể giết người chỉ trong vài phút. Cách mà Blue Dragon ăn con mồi thật sự rùng rợn. Nó hút chất độc từ sứa rồi tích trữ lại trong những xúc tu trên cơ thể mình để sử dụng khi bị đe dọa. Tức là nó không chỉ miễn nhiễm với nọc độc chết người mà còn dùng chính chất độc ấy như một vũ khí riêng. Một con rồng nhỏ biết cướp vũ khí từ quái vật biển khác, nghe chẳng khác gì sinh vật huyền thoại ngoài đời thật. Khi ánh sáng mặt trời chiếu xuống, cơ thể Blue Dragon phản chiếu ánh xanh bạc lấp lánh, nhưng chính lớp màu ấy không chỉ để đẹp, đó là lớp ngụy trang hoàn hảo. Khi nhìn từ trên xuống, màu xanh giúp nó hòa vào màu nước biển, còn nhìn từ dưới lên, phần bụng bạc phản chiếu ánh sáng khiến kẻ thù gần như không thể nhận ra. Nó là nghệ sĩ ẩn thân giữa đại dương, đẹp đến mức khiến bạn ngỡ là thiên thần, nhưng thực chất là ác quỷ khoác áo lụa. Vẻ đẹp của nó chính là lời cảnh báo rằng ngay cả thứ rực rỡ nhất của biển khơi cũng có thể là thứ nguy hiểm nhất mà bạn từng thấy. 4. Cá nhân ngư Wahfish, một thân hình dài như con rắn khổng lồ, ánh bạc lấp loáng như gương, bơi uốn lượn trong bóng tối. Đó chính là cá nhân ngư Wahfish, hay còn gọi là cá mái chèo. Liên minh kỷ lục thế giới Working chính thức công bố Giant Wahfish là loài cá có xương dài nhất thế giới, có thể đạt tới 11 mét, sống ở độ sâu 1000 mét dưới đại dương. Chúng không có vảy, da mỏng như màng, mềm và lấp lánh ánh bạc. Những câu chuyện kỳ bí thì coi nó là sinh vật mệnh danh sứ giả của biển cả và thảm họa. Một sinh vật trôi lơ lửng như một dải lụa bạc, dài ngoằng như rắn thần trong truyện cổ. Cái đầu đỏ rực, thân mình phản chiếu ánh sáng như gương. Một sinh vật có thật nhưng lại mang trong mình bao lời đồn rùng rợn rằng mỗi khi nó xuất hiện, thảm họa sắp xảy ra. Ở Nhật Bản, người ta gọi nó là sứ giả của Long Cung, kẻ được cho là mang thông điệp từ thần biển. Nghe có vẻ mê tín, nhưng những sự kiện trong lịch sử lại khiến niềm tin này trở nên đáng sợ đến lạnh gáy. Năm 2010, trước trận động đất mạnh 8.8 độ Richter tại Chile, hàng chục cá nhân ngư trôi dạt vào bờ biển Nam Mỹ, thân thể chúng biến dạng, mắt trừng trừng như cố cảnh báo điều gì đó. Năm 2011, trận động đất và sóng thần Tohoku ở Nhật Bản đã cướp đi hơn 18.000 sinh mạng, và thật trùng hợp, hơn 20 con cá nhân ngư đã được phát hiện dạt vào bờ chỉ trong vài tuần trước đó. Mới đây năm 2025, tại Philippines, cư dân đảo Surigao lại hoảng hốt khi một cá nhân ngư dài hơn 6 mét được phát hiện mắc cạn ngay trước thời điểm trận động đất 6.8 độ Richter xảy ra vài ngày sau đó. Liệu đây chỉ là trùng hợp hay là tín hiệu từ sâu thẳm lòng biển, nơi trái đất đang chuẩn bị chuyển mình? Các nhà khoa học vẫn đang cố tìm câu trả lời. Một số giả thuyết cho rằng cá nhân ngư có thể cảm nhận được sóng địa chấn nhỏ hoặc thay đổi trong từ trường và áp suất nước, điều mà con người hoàn toàn không thể nhận biết. Khi cảm nhận sự bất thường, chúng bơi lên vùng nước nông để tránh nguy hiểm và vô tình trở thành nhà tiên tri của đại dương mà nhân loại vẫn sợ hãi. Nhưng dù là vô tình hay định mệnh, cảnh tượng khi một con cá nhân ngư khổng lồ trôi dạt lên bờ vẫn đủ khiến ai chứng kiến phải nổi da gà. Thân thể mảnh dài, óng ánh bạc, đầu đỏ như máu, đôi mắt trừng trừng như vẫn còn muốn nói điều gì mà con người chưa hiểu được. Cá nhân ngư là loài cá xương dài nhất thế giới. Vì thế, khi bị đưa lên mặt nước, nơi áp suất giảm đột ngột, cơ thể chúng phồng lên, biến dạng, khiến nhiều người tưởng đang nhìn thấy một con rồng từ biển trồi lên. Có thể tất cả chỉ là ngẫu nhiên, cũng có thể loài sinh vật này thật sự mang theo thông điệp từ lòng đất, nơi những vết nứt địa chất âm thầm chờ ngày nổ tung. Nhưng điều chắc chắn là mỗi khi cá nhân ngư xuất hiện, con người lại sợ hãi nhìn ra biển, không khỏi thầm nghĩ, phải chăng thần biển đang cảnh báo chúng ta lần nữa? Đại dương vẫn còn vô vàn bí ẩn. Những sinh vật vừa rồi chỉ là một trong hàng nghìn quái vật thật sự tồn tại ngoài kia. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những sinh vật kỳ dị và rợn người khác, đừng quên ấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo, vì những bí ẩn đáng sợ nhất mới chỉ bắt đầu.